Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng ngày 14 tháng 10. Với tầm quan trọng trên bản đồ quốc tế, Đài Loan ngày càng nhận được sự quan tâm của nhiều quốc gia trên thế giới, không chỉ Mỹ hay Nhật Bản. Còn đối với Trung Quốc, phải chăng sự hiện diện của một mô hình Trung Hoa đối nghịch với mình nhưng lại thịnh vượng là điều khó có thể chịu đựng nổi. Mới đây, một tờ báo giọng diều hâu của chính quyền Bắc Kinh đã đưa ra tối hậu thư cho Đài Bắc. Trong đó nói gì? Đài Loan phản ứng ra sao? Xin mời quý vị cùng tìm hiểu trong phần điểm nóng ngay sau đây. Hoàn Cầu Thời báo, cơ quan ngôn luận của chính quyền Bắc Kinh hôm 13 tháng 10 đã đăng một dòng tweet với dòng điệu đe dọa nhắm vào Đài Loan. Cụ thể, Hoàn Cầu tuyên bố lời cảnh báo của chính quyền Bắc Kinh chống lại phe ly khai ở Đài Loan không chỉ là lời nói suông và bất chấp giải pháp cuối cùng có hòa bình hay không thì những kẻ ly khai sẽ bị phán xét, lên án và trừng phạt để giải quyết vấn đề Đài Loan. Theo đó, đây là lời một chuyên gia giấu tên được Hoàn Cầu trích dẫn. Người này còn nhấn mạnh lời thề trừng phạt các lãnh đạo Đài Loan không chỉ là cảnh cáo mà còn là lời hứa nghiêm túc của Bắc Kinh đối với người dân Trung Hoa. Theo Taiwan News, giải pháp cuối cùng là cách nói uyển ngữ được Đức Quốc xã sử dụng để chỉ kế hoạch tiêu diệt người Do Thái. Dưới sự dẫn dắt của Adolf Hitler, họ đã đào tung cả châu Âu để bắt bớ người Do Thái, giam giữ ở các trại tập trung và giết chết trong những năm 1941 đến 1945. Một số người đã lên tiếng chỉ trích khi nhận ra chính quyền Bắc Kinh cũng thường xuyên sử dụng cụm từ vấn đề Đài Loan, tương tự như cách Hitler nói về vấn đề người Do Thái. Thế mà, Thời báo Hoàn Cầu còn đề xuất một giải pháp cuối cùng cho người Đài Loan, làm dấy lên chỉ trích với nhiều người cho rằng đây là lời đe dọa ám chỉ một cuộc thảm sát sẽ dành cho những kẻ không chịu khuất phục thống nhất với Trung Quốc. Trong bài xã luận được đăng trên Twitter, Hoàn Cầu còn trích dẫn lời của giáo sư Li Fei tại Viện Nghiên cứu Đài Loan thuộc Đại học Hạ Môn. Ông cho rằng những tuyên bố và hành động gần đây của các chính trị gia Đảng Dân Chủ Tiến bộ DPP phản ánh sự điên rồ cuối cùng của họ trước khi bị diệt vong. Ông Lee còn cho biết một danh sách đen đã được tạo ra gồm những người ly khai Đài Loan để tách họ khỏi cộng đồng. Cụ thể, ông nói với Hoàn Cầu rằng Trung Quốc đại lục đã tạo ra một danh sách đen những thành phần ly khai Đài Loan, họ sẽ bị tách ra khỏi các nhóm chính trị khác và dù là giải pháp gì đi chăng nữa, hòa bình hay vũ lực, những kẻ nằm trong danh sách đó sẽ bị xét xử. Theo Taiwan News, điều này gợi nhớ một cách kỳ lạ đến việc Hitler ra lệnh cho tất cả người Do Thái phải may một ngôi sao màu vàng ở phía bên trái áo khoác để nhằm phân biệt họ trong cộng đồng. Cũng trong ngày 14 tháng 10, lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính tuyên bố Đài Loan sẽ không phát động chiến tranh với Trung Quốc, nhưng cho biết hòn đảo sẽ tự vệ ở mức độ cao nhất nếu bị tấn công. Tuần trước, ông Khâu còn bày tỏ lo ngại về căng thẳng quân sự giữa Đài Loan và Bắc Kinh đang ở mức độ tồi tệ nhất trong hơn 40 năm qua. Ông cảnh báo Trung Quốc sẽ có khả năng tiến hành một cuộc xâm lược quy mô toàn diện với Đài Loan vào năm 2025. Theo hãng tin Reuters, Đài Loan đã nhiều lần cho biết họ sẽ không tiến một cách hấp tấp và muốn duy trì hiện trạng với Trung Quốc, nhưng họ sẽ có các biện pháp đáp trả mạnh mẽ nếu các lực lượng của Trung Quốc hoạt động quá gần hòn đảo này. Có thể thấy căng thẳng ở eo biển tiếp tục tăng nhiệt, còn tình hình trong những ngày tới thế nào? FBNC sẽ tiếp tục cập nhật trong bản tin tiếp theo. Xin mời quý vị đón xem. Còn bây giờ, hãy cùng chúng tôi cập nhật các thông tin nóng nhất trong phần điểm tin nhanh ngay sau đây. Thưa quý vị, phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby hôm 12 tháng 10 cho biết, Hải quân 4 nước Mỹ, Nhật, Ấn, Úc đang tập trận chung để kiềm hãm sự hung hăng trên biển của Trung Quốc. Cuộc tập trận Malabar của các thành viên Bộ Tứ sẽ hoàn tất trong ngày hôm nay ở vịnh Bengal, phía đông bắc Ấn Độ Dương. Giữa lúc đó, Hải quân Mỹ thông báo nước này vừa triển khai căn cứ viễn chinh di động khổng lồ mới nhất USS Miguel K đến đảo Okinawa. Cụ thể, chiến hạm được ví như quái vật biển của Lầu Năm Góc đã đến căn cứ Hải quân White Beach trên đảo Nhật Bản vào thứ Sáu tuần trước. Đặc biệt là chiến hạm này có thể dùng như bãi đáp giữa đại dương cho các trực thăng và thủy phi cơ. Đáng chú ý hơn, Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Florence Parly hôm 12 tháng 10 xác nhận Hải quân nước này đã gửi tàu trinh sát đi qua eo biển Đài Loan. Mặc dù Bộ trưởng Parly không nêu chi tiết về hành trình của chiến hạm, nhưng tàu Dupai de l'Homme 3.600 tấn đã được nhìn thấy ở đảo Guam vào tháng 8 và sau đó rời Nhật Bản vào ngày 1 tháng 10. Cũng liên quan đến tình hình ở eo biển Đài Loan, mới đây, lãnh đạo cơ quan phòng vệ Đài Loan Khâu Quốc Chính cảnh báo hòn đảo sẽ thẳng tay đáp trả nếu bị dồn ép vào chân tường. Cụ thể, ông Khâu nói sẽ phản ứng với quân đội Trung Quốc dựa trên nguyên tắc họ càng đến gần chúng ta, đòn phản công sẽ càng mạnh mẽ. Tuy vậy, ông Khâu cũng bày tỏ lo ngại khi Trung Quốc liên tục hiện đại hóa quân đội, áp đảo sức mạnh quân sự của Đài Loan.
Còn lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn vào hôm 13 tháng 10 cũng chia sẻ video trên Twitter đưa ra lời thề sẽ không đầu hàng trước mối đe dọa từ chế độ độc tài. Bên cạnh lời cam kết nỗ lực không ngừng để chống lại các hành vi cưỡng ép, lãnh đạo Thái Anh Văn còn cho biết Đài Loan sẵn sàng chia sẻ những kinh nghiệm chống lại các chiến thuật của Trung Quốc. Bà Thái nhấn mạnh, Đài Loan sẽ cùng các đồng minh chống trả những thách thức lớn chưa từng thấy của các chế độ độc tài. Trong một diễn biến khác, Trung Quốc vừa qua cho biết kiên quyết phản đối Phó Tổng thống Ấn Độ Venkaiah Naidu đến thị sát khu vực tranh chấp dọc theo biên giới. Bắc Kinh kêu gọi New Delhi kiềm chế những hành động làm phức tạp thêm tình hình. Thay vào đó, hãy đưa quan hệ song phương trở lại con đường đúng đắn và phát triển ổn định. Thưa quý vị, mới đây, Mỹ đã cáo buộc Campuchia thiếu minh bạch về các hoạt động xây dựng của Trung Quốc tại căn cứ hải quân lớn nhất của họ, đồng thời kêu gọi chính phủ tiết lộ cho người dân toàn bộ phạm vi can dự quân sự của Bắc Kinh. Theo Washington, bất kỳ sự hiện diện quân sự nào của nước ngoài tại Riam là vi phạm hiến pháp của Campuchia và phá hoại an ninh khu vực. Cũng tại khu vực châu Á, Triều Tiên hôm 13 tháng 10 đã lên án các nỗ lực gần đây của Nhật Bản trong việc xây dựng quân đội, coi đó là sự chuẩn bị cho một cuộc chiến tranh xâm lược. Theo truyền thông Triều Tiên, Nhật Bản đang có kế hoạch nhập khẩu hơn 20 máy bay không người lái do thám do Mỹ sản xuất, đồng thời thúc đẩy sở hữu hàng không mẫu hạm và giới thiệu các máy bay chiến đấu tàng hình thế hệ mới. Cũng liên quan đến Nhật Bản, Thủ tướng Fumio Kishida và người đồng cấp Anh Boris Johnson mới đây đã cam kết sẽ nỗ lực cùng nhau vì một Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Ngoài ra, Thủ tướng Kishida cũng muốn phát triển hơn nữa quan hệ song phương, nói Nhật Bản và Anh nên là đối tác chiến lược cùng nhau xử lý các vấn đề toàn cầu. Ở một khu vực khác, vừa qua, các đại diện của Taliban đã có cuộc hội đàm trực tiếp với phái đoàn chung EU-Hoa Kỳ liên quan đến cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Afghanistan. Theo đó, đại diện của Taliban bày tỏ mong muốn các quốc gia ngưng phong tỏa tài sản của Afghanistan ở nước ngoài, được cho là lên tới hơn 9 tỷ đô la. Liên quan đến căng thẳng biên giới Kosovo-Serbia, vừa qua 10 dân thường Serbia đã bị thương khi cảnh sát bắn đạn hơi cay giải tán đám đông. Trước đó, mâu thuẫn dâng cao do cảnh sát mở chiến dịch đột kích nhằm vào nhóm nghi buôn lậu ở khu vực bất ổn của Kosovo với đông đảo sắc tộc thiểu số Serb. Tiếp tục chương trình là một số thông tin đáng chú ý khác. Một nam công dân Đan Mạch ngoài 30 tuổi bị bắt giữ với cáo buộc sát hại 5 người và khiến 2 người khác bị thương trong một vụ tấn công bằng cung tên ở thị trấn Kongsberg, Na Uy. Cơ quan điều tra cho biết các vụ bắn cung tên xảy ra trong phạm vi rộng ở thị trấn, liên quan nhiều hiện trường án mạng. Hãng AFP hôm nay đưa tin cảnh sát bang Florida đã bắt Viondre Avery, 22 tuổi, với tội ngộ sát và không bảo quản súng cẩn thận. Vừa qua, con trai mới 2 tuổi của anh đã tìm được một khẩu súng trong ba lô và bắn chết người mẹ mới 21 tuổi trong khi cô đang họp qua Zoom. Theo các nhà điều tra, Avery đã đặt súng nạp sẵn đạn và không khóa an toàn vào ba lô có in hình phim hoạt hình của thiếu nhi. Tại Đài Loan, một ngọn lửa bao trùm tòa nhà 13 tầng vào rạng sáng nay ở miền Nam hòn đảo, khiến 14 người thiệt mạng và 51 người khác bị thương. Lửa bùng phát khoảng 3 giờ sáng, theo giới chức thành phố Cao Hùng cho biết, hiện chưa rõ nguyên nhân vụ việc. Thưa quý vị, vùng duyên hải miền Nam Trung Quốc đang gồng mình ứng phó cơn bão mạnh nhất năm. Bão Kompasu đổ bộ thành phố Quỳnh Hải, tỉnh đảo Hải Nam vào lúc 3 giờ 40 chiều hôm qua. Sức gió gần 119 km/h. Hầu hết khu vực ven biển của thành phố Hải Khẩu ngập lụt lênh láng, sóng đánh vào bờ cao hơn 3 mét. Theo Reuters, mới đây Bộ Y tế Ai Cập cho biết, hội trường chính của liên hoan phim El Gouna ở tỉnh Biển Đỏ đã bị cháy, khiến cho ít nhất 14 người bị thương. Đám cháy đã được kiểm soát sau nhiều giờ bùng cháy lớn. Nguyên nhân của vụ hỏa hoạn đang được điều tra, nhưng chính quyền địa phương cho biết có thể đã xảy ra chập điện. Tại Afghanistan, một báo cáo của Liên Hợp Quốc ước tính đến 97% dân số nước này có thể rơi vào cảnh túng quẫn vào năm 2022, theo kịch bản tồi tệ nhất. Hiện các tổ chức nhân đạo đã cung cấp thức ăn, chăn mền và tiền mặt cho hàng trăm gia đình vô gia cư ở thủ đô Kabul vào hôm 13 tháng 10. Trong thảm kịch núi lửa La Palma, không chỉ người dân khổ sở và các con vật cũng bị đe dọa nghiêm trọng. Có thể thấy một đàn chó gầy trơ xương nằm xung quanh khu vực dày đặc tàn tro ở vùng núi Todokech. May mắn thay, chúng vừa được tiếp tế thức ăn và nước uống từ chiếc drone của 2 công ty tư nhân. Hành động ý nghĩa này bắt đầu từ hôm 8 tháng 10 và được chính quyền địa phương hỗ trợ, miễn là đảm bảo an toàn.
Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Thưa quý vị, theo một số nguồn thạo tin, công ty Apple của Mỹ có khả năng sẽ cắt giảm sản lượng iPhone 13 tới 10 triệu đơn vị do tình trạng thiếu chip toàn cầu. Giá cổ phiếu của Apple đã giảm 1,6% xuống còn hơn 139 đô la Mỹ vào cuối phiên giao dịch ngày 12 tháng 10 sau khi Bloomberg công bố thông tin này. Theo Reuters, vào ngày 12 tháng 10 vừa qua, giá điện vào giờ cao điểm tại Nhật Bản là 50 yên cho mỗi kWh, chỉ kém một chút so với mức 50,01 yên trên 1 kWh của ngày hôm trước. Đây cũng là mức cao nhất kể từ tháng 1. Hôm 13 tháng 10, truyền thông Đức đưa tin, ông lớn Volkswagen của nước này đang xem xét cắt giảm tới 30.000 việc làm để hạ chi phí và tăng khả năng cạnh tranh với các đối thủ như Tesla của tỷ phú Elon Musk. Tuy nhiên, theo người phát ngôn Volkswagen, thông tin này là không có căn cứ. Tại trường đại học Tartu ở Estonia, các nhà khoa học đã sử dụng than bùn có nhiều trong các đầm lầy nước này để tạo ra pin sodium-ion giá rẻ, thay thế cho loại pin lithium-ion đang được sử dụng phổ biến hiện nay. Nếu thành công, pin than bùn sẽ giúp giảm đáng kể chi phí trong ngành ô tô điện. Thưa quý vị, nam diễn viên gạo cội người Canada William Shatner, 90 tuổi, đã trở thành người thám hiểm cao tuổi nhất từ trước tới nay bay vào không gian. Và tên của ông cũng là từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trong ngày, với hơn 1 triệu lượt trên Google. Tối ngày 13 tháng 10 theo giờ Việt Nam, tàu vũ trụ của công ty Blue Origin đã trở lại trái đất, kết thúc thành công sứ mệnh thứ hai đưa du khách lên rìa vũ trụ. Chuyến bay kéo dài 11 phút, xuất phát từ một địa điểm của Blue Origin ở phía tây Texas sau một ngày trì hoãn vì lý do thời tiết. Chia sẻ cảm nhận khi chạm đất, nam diễn viên 90 tuổi xúc động nói rằng, thật không thể tin nổi, đây là trải nghiệm đáng tự hào nhất mà tôi có thể tưởng tượng, một khoảnh khắc phi thường. Tỷ phú Jeff Bezos, ông chủ của công ty hàng không vũ trụ Blue Origin, cũng đã có mặt để chào đón các thành viên phi hành đoàn khi họ trở lại với những tràng pháo tay và champagne ăn mừng. Theo như kế hoạch, tàu vũ trụ New Shepard đưa ông Shatner cùng phi hành đoàn đến vùng không gian vượt qua đường Kármán khoảng 100 km. Tại đây, các thành viên phi hành đoàn có khoảng 4 phút để tận hưởng trạng thái không trọng lượng và ngắm nhìn trái đất từ trên cao. Sau đó, cả đoàn quay trở về trái đất và hạ cánh bằng dù xuống một sa mạc gần nơi xuất phát. Vừa rồi là những thông tin cập nhật về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Trước khi kết thúc chương trình hôm nay, hãy cùng thư giãn một ít phút với thông tin mới nhất liên quan đến thế giới phép thuật Harry Potter trong chuyên mục giải trí cuối ngày. 9 cây đũa phép khổng lồ về ánh sáng ma thuật vừa được dựng lên ở trung tâm London vào ngày 13 tháng 10 nhằm đánh dấu kỷ niệm 20 năm bộ phim Harry Potter lần đầu ra mắt khán giả. Và các fan thế giới phép thuật Hogwarts sẽ đứng ngồi không yên nếu như biết rằng các cây đũa phép này là bản sao chính xác nhất, được sử dụng bởi 9 nhân vật trong tập Harry Potter và sinh vật huyền bí, có thể kể tên như Harry Potter, chúa tể Voldemort, thầy hiệu trưởng Albus Dumbledore, cặp đôi Ron Weasley và Hermione Granger cùng 4 nhân vật quan trọng khác. Được đặt tại vị trí mà đúng 20 năm về trước, bộ phim Harry Potter và hòn đá phù thủy công chiếu. Các cây đũa cao 4,5 mét này sẽ chiếu sáng quảng trường Leicester một buổi tối từ 6 giờ đến 8 giờ 30 tối, với màn trình diễn ánh sáng cho đến ngày 25 tháng 10. Chúng cũng là một phần của lễ hội Inside Out, mang nghệ thuật, giải trí và văn hóa đến quận Westminster của London. Ngoài ra, một phần của lễ kỷ niệm còn có các suất chiếu đặc biệt tại các rạp chiếu phim trên khắp Vương quốc Anh và Ireland từ ngày 29 tháng 10.
Bản tin điểm tin quốc tế đến đây là kết thúc. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại vào ngày mai lúc 20:30 trên các nền tảng của FBNC.